Ê, sao từ từ quen dữ ta? À, rồi một ngày trời không biết xanh, rồi một ngày hàng cây vắng tanh, và cơn gió mang mùa đông tới cuốn đi. Quên lời. Cuốn bay theo đám lá vàng rơi. Chán dễ sợ. Để kêu quá khứ có trở lại, hứa anh sẽ chẳng còn giữ curse ấy và sẽ yêu anh em đềm vững chãi. Giờ thôi gợn sóng trả lại mặt hồ in na. Ánh sáng không phải bài của em cũng được đúng không? Người là ánh sáng của đời tôi. Tê gì nữa nhỉ? Thôi hát có từ ánh sáng được rồi chị, em quên rồi. Xin lỗi cơn mơ vừa qua, xin lỗi cơn đau vừa xa lạ, xin lỗi nỗi vui còn vướng lại, nụ cười đôi khi đắng cay lòng này, xin lỗi những đêm mùa đông. Ngày tình yêu rời bên chúng ta đi về nơi rất xa, ngày mình xa nhau đã đến như trong giấc mộng, rồi mai đây nơi trên đường đời thấy nhau. Em toàn là hát thế hệ cũ cũ xíu nha chị, mà bài mới em không nhớ. Em ơi đừng khóc, bóng tôi trước mắt sẽ bắt em đi. Em ơi đừng lo, em ơi đừng cho tương lai vụt tắt. Nơi trong một phút nó tắt rồi, không nhớ. Còn gì mà tìm đến nhau nữa khi chúng ta không cần nhau, còn gì để lừa dối nhau nữa khi trái tim không còn đau. Gặp lại rồi mình sẽ ra sao, làm gì tìm lại được phút ban đầu, hoặc là mình lại càng níu chân nhau xô ngã đời nhau. Ok. À, cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian để lắng nghe những chia sẻ của Bon, và mong rằng là mọi người sẽ đón nhận sản phẩm mới nhất của Bon, ca khúc Từng Là Của Nhau, sáng tác của nhạc sĩ Lily Bon feat cùng với Táo. Và mong rằng là trong cái chặng đường hoạt động nghệ thuật sắp tới thì mọi người vẫn sẽ luôn theo dõi, ủng hộ và đồng hành cùng với Bon. Thank you.